Hello các bạn, hello các bạn. Bây giờ là màn đốt pháo bông nha, để mừng lễ July 4. Mình sẽ quay lại một vài hình ảnh cho các bạn xem nha. Hy vọng các bạn sẽ thích cái video này của mình nha. Nếu mà thích thì xin cho mình một like và ủng hộ kênh Thịnh Võ TV nha. Yeah. Đó, đây là màn đốt pháo bông nè. Đó. Let's go các bạn ơi, nếu thích thì ủng hộ nha. Đây là các bạn nhỏ đang đốt pháo bông mừng lễ July 4. Các bạn đây, các bạn nhỏ đang phía sau đang đốt pháo bông. Đó. Đó, các bạn thấy không, pháo bông đang nổ rực trời phía sau lưng của mình nè các bạn. Đó, quá đồ luôn, quá đẹp luôn, beautiful, beautiful. Đó. Đó, các bạn thấy không? Wow, đó các bạn. Pháo bông nữa các bạn thấy không? Quá đẹp luôn. Hold it, you push it down. There you go. And then use your other finger. There, yep, do it again. There you go. Okay, y'all. Y'all see you better run. Oh, Oh my god. Oh yeah! Daddy, be careful. Oh yeah! That's actually. Rồi, hết rồi. Oh yeah! Oh guys, there was a lizard in my car. Okay. Okay. Yeah. America. Rồi. Oh, don't take it out. Đó, để cho kia đi. Don't take it out. Don't take it out. Bro? Không mở ra, không có mở Go, ra. go, go, go. What the hell? Làm được không Tứ Tiên? No, just leave it. You're good. Cái clip về lại tại. Get going, Blake. America! America! Đẹp không?
Bye bye.